Bạn đã bao giờ mở biểu đồ Forex và thấy giá chạy vù vù, tăng giảm cực mạnh chỉ trong vài phút chưa? Sự thay đổi đó chính là sự biến động. Tên tiếng Anh của nó là volatility. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ cho bạn biến động Forex là gì, vì sao nó quan trọng, những cái cặp tiền nào là những cặp biến động mạnh nhất và cách trader mới nên tận dụng hay là né tránh biến động như thế nào. Hãy cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cùng tìm hiểu volatility là gì. Volatility hay là độ biến động là thước đo sự dao động của giá tài sản trong một khoảng thời gian nhất định. Nó cho thấy mức độ thay đổi của giá trong thời gian ngắn. Nếu giá di chuyển nhiều, tăng giảm mạnh, gọi đó là biến động cao. Nếu giá đi ngang, dao động ít, gọi đó là biến động thấp. Ví dụ, sản phẩm euro đô la trong ngày thường di chuyển ở khoảng 50 cho đến 70 pip, thì đây nó là một cái tài sản có mức biến động vừa phải. Trong khi cái sản phẩm vàng ấy, nó có thể chạy từ 200 cho đến 500 pip một ngày. Điều này cho thấy đây là một cái tài sản có biến động cực cao. Hiểu biến động giúp trader đánh giá được mức rủi ro và cơ hội lợi nhuận trước khi vào lệnh. Nhà đầu tư sử dụng volatility để đánh giá mức độ rủi ro của các khoản đầu tư và điều chỉnh chiến lược giao dịch phù hợp. Việc hiểu rõ volatility là gì giúp nhà đầu tư có cái nhìn toàn diện hơn về thị trường và đưa ra quyết định đầu tư chính xác hơn. Vậy vì sao biến động lại là một cái thông số quan trọng? Biến động nó luôn là con dao hai lưỡi. Biến động cao nó là một cái cơ hội để cho chúng ta có thể kiếm về lợi nhuận lớn, nhưng cũng đồng nghĩa với rủi ro cháy tài khoản nhanh hơn. Ví dụ, trader A vào lệnh trong thị trường ít biến động thì lợi nhuận chậm nhưng mà ổn định. Trader B thì thích đánh nhanh trong thị trường biến động mạnh. Có thể người này sẽ thu về lợi nhuận lớn nhưng cũng rất là dễ mất trắng. Do đó, quản lý vốn và chọn thời điểm giao dịch theo biến động cực kỳ quan trọng. Vậy các yếu tố ảnh hưởng đến biến động là gì? Biến động Forex không tự nhiên mà có, nó bị chi phối bởi nhiều yếu tố. Thứ nhất đó là phiên giao dịch. Đối với phiên Á hay còn gọi là phiên Tokyo hoặc là phiên Úc ấy, thì đây là cái giai đoạn mà thị trường có cái mức biến động thấp. Với phiên Âu hay là phiên London thì thị trường có mức biến động cao hơn. Ở phiên Mỹ hay còn gọi là phiên New York thì thị trường có mức biến động mạnh nhất. Và cái khoảng thời gian thị trường biến động mạnh nhất chính là cái khoảng thời gian chồng nhau giữa phiên Âu và phiên Mỹ. Nếu như mà các bạn theo dõi thị trường ở cái khoảng thời gian là từ 7 giờ, 7 rưỡi gì đó thì các bạn sẽ thấy nó biến động rất là nhanh ạ. Cái yếu tố thứ hai ảnh hưởng đến cái biến động đó là tin tức kinh tế. Các cái tin tức như là tin ăn farm payroll, CPI, quyết định lãi suất hay là FOMC khiến cho thị trường nổ những cái biến động cực lớn. Yếu tố thứ ba ảnh hưởng đến cái mức biến động đó là thanh khoản hay là cung cầu và cặp tiền. Các cái cặp forex chính như là euro đô la, GBP USD là những cái sản phẩm có cái mức biến động vừa. Các cái cặp ngoại lai hay là các cặp ETOSIC là những cái cặp có những cái biến động bất thường và split cao. Về hàng hóa thì một mặt hàng cũng rất là điển hình thể hiện cho cái mức biến động nhanh đó là sản phẩm vàng. Ở khi mà chúng ta nắm rõ những cái yếu tố này, đặc điểm của các cái sản phẩm khác nhau thì chúng ta sẽ không bị sốc khi thị trường rung lắc. Chúng ta cần phải lường trước được thị trường nó có khả năng đi như thế nào khi mà chúng ta thực hiện các cái lệnh giao dịch. Để đo lường volatility hay là đo lường cái sự biến động ấy thì chúng ta có thể sử dụng những cái công cụ nào? Rất là tuyệt vời, đó là trên các cái nền tảng giao dịch Forex thì chúng ta đều có được những cái công cụ hay là các indicator hỗ trợ cho cái việc đo lường cái sự biến động đó. Ví dụ chúng ta có thể sử dụng Bollinger Band, ATR hoặc là VIX để đo cái sự biến động này. Cụ thể, Bollinger Band nó là một cái chỉ báo mà nó tạo ra các cái giải trên và giải dưới bao quanh giá. Giải trên và giải dưới được tính dựa trên cái độ chênh lệch chuẩn của giá. Khi giá vượt qua giải trên thì thị trường có khả năng quá mua. Khi giá vượt xuống dưới giải dưới thì thị trường có thể là đã quá bán. Qua đó, Bollinger Band giúp xác định các cái điểm mua và điểm bán tiềm năng. Đối với ATR hay là Average True Range, đây là cái indicator đo lường biến độ dao động thực tế của giá. Chỉ số ATR cao chứng tỏ thị trường đang có nhiều biến động. ATR thấp cho thấy thị trường đang biến động ít. Lưu ý là ATR không xác định xu hướng mà chỉ đo lường độ biến động. ATR giúp nhà đầu tư xác định mức độ rủi ro của các giao dịch. Về VIX hay là Volatility Index, đây là chỉ báo đo lường cái sự biến động dự kiến của thị trường. VIX thường được gọi là chỉ số sợ hãi vì nó tăng khi thị trường lo lắng và giảm khi thị trường ổn định. VIX giúp nhà đầu tư dự đoán mức độ biến động tương lai và điều chỉnh chiến lược giao dịch. Mỗi Volatility Indicator có vai trò và ứng dụng riêng. Kết hợp các cái chỉ báo này giúp nhà đầu tư có cái nhìn toàn diện hơn về thị trường. Điều này giúp đưa ra các quyết định giao dịch chính xác hơn.
Vì vậy, sử dụng các cái chỉ báo này thuần thục là một phần quan trọng của phân tích kỹ thuật. Quá trình giao dịch ấy, các bạn muốn có được các cái kết quả giao dịch tốt thì các bạn cần phải thực sự hiểu cái sản phẩm mà các bạn đang giao dịch nó có những cái đặc tính như thế nào. Do vậy, các bạn cần phải nắm được cái mức độ biến động của cái sản phẩm đó. Ở đây thì tôi giới thiệu đến các bạn một số những cái cặp tiền có cái mức độ biến động cao và biến động thấp để các bạn có thể tham khảo trong cái quá trình giao dịch của mình. Đối với cái sản phẩm có cái biến động thấp, dễ cho người mới thì các bạn có thể tiếp cận những cái sản phẩm như là Euro Dollar hoặc là USD JPY. Với cái sản phẩm có cái mức biến độ trung bình ấy thì các bạn có thể tìm đến GBP USD hoặc là AUD USD hay là tiền đô la Úc tính theo đồng tiền đô la Mỹ đấy ạ. Về sản phẩm biến động cao thì những cái sản phẩm này thường dành cho các trader có nhiều kinh nghiệm. Các bạn có thể tìm đến những cái sản phẩm như là GBP JPY hoặc là vàng, dầu thô. Nếu bạn là người mới bắt đầu thì hãy chọn đến những cái cặp tiền có cái mức độ biến động thấp để dễ dàng quản lý vốn cũng như là dễ dàng hơn trong việc xử lý các cái lệnh giao dịch. Khi mà chúng ta chưa có nhiều kinh nghiệm mà thị trường nó biến động quá là nhanh ấy thì rất có thể là chúng ta sẽ bị tâm lý và chúng ta sẽ bị cuốn theo cái vòng xoáy của thị trường, thành ra nó rất là nguy hiểm. Khi mà chúng ta đã hiểu về volatility hay là cái sự biến động rồi ấy, thì chúng ta có thể tìm kiếm đến những cái chiến lược giao dịch phù hợp với những cái biến động đó. Và ở đây thì tôi giới thiệu đến các bạn hai cái cách thức tiếp cận với cái biến động này. Đây nó là hai cái dạng chiến lược khác nhau. Cái cách tiếp cận thứ nhất đó là tránh biến động cao. Các bạn chỉ giao dịch khi thị trường ổn định, dùng stop loss ngắn hạn và giữ an toàn. Trong trường hợp bạn là những người ưa mạo hiểm thì bạn có thể tiếp cận đến cái cách thứ hai, đó là tận dụng biến động cao. Cách tiếp cận này thì dành cho những cái trader ưa mạo hiểm, dùng stop loss rộng hơn, quản lý vốn chặt. Thường áp dụng trong những cái trường hợp có tin tức hoặc là vào phiên Âu, phiên Mỹ. Và ở đây thì quá trình giao dịch các bạn cũng lưu ý thêm đó là không có cái chiến lược nào là đúng tuyệt đối. Quan trọng là bạn chọn cái phong cách giao dịch phù hợp với tính cách và số vốn của bạn. Ở nhân tiện đây thì tôi đưa ra một số những cái lời khuyên dành cho những cái trader mới. Đó là các bạn hãy bắt đầu với những cái cặp biến động thấp, luôn đặt stop loss trong quá trình thực hiện các cái lệnh giao dịch và đừng giao dịch trong những cái lúc tin tức lớn ra mắt hay là những cái tin tức có cái độ mạnh cao đấy ạ. Nên tập trung vào rèn luyện kỹ năng thay vì ăn nhanh nhờ biến động. Các bạn có thể chộp giật với thị trường, giao dịch thắng một vài lệnh. Tuy nhiên, những cái lệnh thắng đó nó sẽ không giúp cho các bạn kiếm được tiền trong dài hạn. Mà cái sẽ giúp các bạn có thể kiếm được tiền trong dài hạn đó là các bạn cần phải rèn luyện cái kỹ năng giao dịch của mình nó thực sự tốt và các bạn thực sự hiểu thị trường. Có thể nói, độ biến động là một phần không thể thiếu của Forex. Nó vừa là cơ hội, vừa là rủi ro. Hy vọng video này giúp bạn hiểu rõ hơn về cách tận dụng volatility trong giao dịch. Nếu các bạn thấy video hữu ích thì đừng quên like, đăng ký kênh và chia sẻ video để nhiều trader mới cùng học nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.